tích ô là cho pa này đây của mày pa tích chứ sò tích chứ mệt thôi coi đâu tiện thôi tích tích tôi mới có một bạc tham thiên gì mờ mờ cả đá nữa ớt ngốc mơ con này ngốc mơ
tên nhé sẽ con sẽ mình một bọc hết hết tích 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 Sao dạ tấm mốc giờ cái đà rồi bọc bọn này mình tích cái này tích dập bọc kia luôn mà đây hấp chụp rất chụp hấp thôi được rồi hấp thôi đó